Bây giờ quả của em lái chị được không? Chị cũng đang tuyển phi công trẻ nè, nhìn em ốm nhôm ốm nhách thì ngồi xuống đi. Bởi vậy chị cũng biết hoàn cảnh mà dạo này anh Covid khó khăn quá cho nên là cũng muốn làm kiếm thêm phải không? Nói phải khoe với chị chứ hoàn cảnh em phải bở đó. Trước khi ra đường là mày phải tước hết súng đạn của nó. Tại vì đàn ông mà khi mà ra đường á luôn luôn thích nhìn cái đẹp. Mà nếu mà nó không còn súng đạn thì nó chỉ nhìn thôi chứ nó không làm gì hết. Trời ơi. Nên em tiếp thu mấy chuyện này, em tiếp thu dữ lắm. Mà là cỡ nào đi nữa cũng tước súng em đạn. mệt cỡ nào, ổng giận cỡ nào, em buồn cỡ nào là tối cũng mò đè ra. Mần thật.